Câu chuyện cuộc đời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni chứng đắc quả vị Phật tại Vương quốc Katilave, Kapilavastu, ngày nay thuộc nước Nepal, vào thế kỷ thứ 6 trước công nguyên. Hoàng hậu là Maja Mahamaya, là vợ Đức vua Tịnh Phạn Saddodana, khi ấy sắp tới ngày sinh hạ đứa con đầu lòng, đã có một giấc mơ báo điểm đặc biệt trong mơ. Bà thấy rõ ràng một luồng ánh sáng trắng mỹ diệu chiếu rọi vào bà, và từ trong luồng sáng xuất hiện một con voi trắng vô cùng thánh khiết với 6 chiếc ngà. Con voi bước đến gần rồi hòa tan vào cơ thể bà đã kể lại giấc mơ với nhà vua ngay khi tỉnh lại, và ngay sáng hôm đó, nhà vua cho triệu tập các nhà hiền triết. Họ cho biết rằng đó chính là điềm lành báo hiệu rằng hoàng hậu sẽ sinh ra một vĩ nhân, vĩ nhân đó chính là hoàng tử Tất Đạt Đa. Hoàng hậu Maja đột ngột qua đời 7 ngày sau đó, để lại vị trí của bà cho người em gái Kiều Đàm Di Mahaprajapati, người sau này đã nuôi nấng hoàng tử với sự yêu thương, chăm sóc hết mực khi Tất Đạt Đa tròn 12 tuổi. Nhà vua đã cho gọi các nhà hiền triết đến để dự đoán tương lai của hoàng tử. Họ đều nói rằng hoàng tử Tất Đạt Đa sẽ quyết định theo lối tu hành khổ hạnh nếu cậu nhìn thấy các dấu hiệu của lão bệnh tử hoặc gặp một nhà tu hành khổ hạnh. Nhà vua Tịnh Phạn đã sắp đặt con đường để hoàng tử nối ngôi trị vì vương quốc như một vị minh quân. Ông tách hoàng tử cách xa bất cứ điều gì có thể gợi cảm hứng đến tu hành. Hoàng tử lớn lên và trở thành một người đàn ông mạnh mẽ, được rèn luyện các kỹ năng chiến đấu và thành hôn với công chúa nước láng giềng là Raju Đà La vào năm 16 tuổi. Tất Đạt Đa bắt đầu xuất hiện ước mong khám phá thế giới trần tục bên ngoài cung cấm. Người đã quyết định thực hiện một chuyến đi thăm thú vương quốc và thần dân của mình, không có lý do chính đáng nào để ngăn cản nguyện vọng này. Nhà vua đành chấp thuận và cố gắng bày xếp chuẩn bị trước một cách hoàn hảo nhất. Con người gắng sắp đặt mọi điều, nhưng ý trời cuối cùng rồi vẫn sẽ quyết định tất cả. Nhưng tất cả sự đề phòng của nhà vua đã trở nên vô ích khi hoàng tử đi du ngoạn với người đánh xe ngựa Sa Nạc. Người đã được sắp đặt sinh cùng ngày với Tất Đạt Đa. Tất Đạt Đa vô tình nhìn thấy tất cả sự việc quan hệ đến sinh lão bị tử. Trở lại cung điện, Tất Đạt Đa đã xin phép vua cha cho rời cung điện và trở thành một nhà sư khất thực để tìm kiếm chân lý cuộc đời. Tất Đạt Đa thấy cuộc sống nhung lụa vô nghĩa và cuối cùng đã quyết định bỏ trốn trên con ngựa kiềm chắc với sự giúp đỡ của người thầy thân tín, Sakna. Hoàng tử đã thức dậy trong đêm, nhìn vợ con lần cuối, rồi lên ngựa và phóng đi. Trước cổng thành, hoàng tử cắt đi mái tóc dày và giao lại chiếc áo choàng hoàng tử cho Sakna. Hành trình đầy gian khổ tìm kiếm chân lý cuộc đời của Tất Đạt Đa. Sau khi rời khỏi cung điện, Tất Đạt Đa đi đến Vương Xá Thành, kinh đô của nước Ma Kiệt Đà thời Ấn Độ cổ, nơi người gặp một số vị sư đang thiền định trong các hang động trên núi. Hoàng tử trở thành đồ đệ của nhà tu hành Alalakalam Alaraklama và được dạy cho cách tu luyện. Sau một thời gian tu luyện, hoàng tử không thấy tiến bộ hơn nữa nên theo học một nhà tu ẩn giật tên là Udalala tử Adhaka Ramaputta. Tuy nhiên, sau một thời gian, người lại nhận ra rằng không thể tiến bộ thêm nữa. Do đó, Tất Đạt Đa tham gia cùng với 5 nhà tu hành ở trong rừng Benares để tu luyện bằng cách hành xác, ăn cực ít và trải nghiệm sự khắc khổ. Từ đó trở đi, người ta bắt đầu gọi hoàng tử Tất Đạt Đa dưới cái tên Thích Ca Mâu Ni, Sakyamuni, nghĩa là nhà hiền triết của dòng họ Thích Ca. Sau khi tu luyện như vậy được 6 năm, Thích Ca Mâu Ni phát hiện ra rằng ông chưa đạt được sự giác ngộ, nhưng thân thể thường nhân của ông đã trở nên vô cùng suy kiệt. Trên đường đi, ông gặp một cô thôn nữ tên là Sujata, và cô tỏ ý muốn bố thí bánh gạo cho Thích Ca Mâu Ni. Vốn giờ đã quá suy kiệt, truyền thuyết kể lại rằng thân thể của Thích Ca Mâu Ni đã trở về bình thường ngay sau khi ăn nó. Giác ngộ, Thích Ca Mâu Ni Sakyamuni đã ngồi dưới cội bồ đề trong rừng Övela và nguyện sẽ không ra khỏi trạng thái thiền định nếu không đạt được sự giác ngộ. Ông đã đối mặt với sự can nhiễu từ một con quỷ tên là Mara. Nó dùng trăm mưu nghìn kế để quấy nhiễu ông nhưng không thể nào xoay chuyển được ý chí kiên định của Thích Ca Mâu Ni.
Khi chứng kiến việc Thích Ca Mâu Ni đột phá khỏi sự kiềm tỏa của ham muốn và ràng buộc, Mara trở nên cực kỳ phẫn nộ và nó gửi hàng tá ma quỷ có vũ khí đến để tấn công Thích Ca Mâu Ni. Nhưng ngài vẫn giữ nguyên trạng thái bất động sau khi con quỷ tên là Mara bị đánh bại và nhận ra rằng nó sẽ không tài nào can nhiễu được đến định lực phi phàm của Thích Ca Mâu Ni. Mara đã mỉa mai ông và nói rằng mặc dù ông đã chiến thắng nhưng sẽ không có ai chứng kiến được điều này. Thích Ca Mâu Ni chạm tay xuống mặt đất, ám chỉ rằng đất sẽ là vật chứng kiến. Mặt đất bất giác rung chuyển như để đáp lại rằng nó sẽ chứng kiến cho sự vinh diệu của Thích Ca Mâu Ni. Từ khoảnh khắc đó, Thích Ca Mâu Ni tiếp tục quá trình thiền định của ông và cuối cùng đã đạt được sự giác ngộ. Trí huệ của ông đã được khai mở và ông đã đạt đến cảnh giới của Phật sau 49 ngày thiền định dưới cội Bồ Đề. Ngay sau khi chứng đắc quả vị Phật, ông bắt đầu sứ mệnh thiền định của mình là truyền rộng Phật Pháp cứu độ chúng sinh. Thích Ca Mâu Ni đã giảng bài Pháp đầu tiên cho những người đồng tu trước đây của ông, 5 nhà tu hành ở Benares. Dần dần, số lượng các đồ đệ của ông đã tăng lên đến con số 80.000. Khi vua Tịnh Phạn biết được rằng con trai ông đã trở thành một vị Phật, ông đã cho mời Thích Ca Mâu Ni vào cung và của trách việc ông đã đi xin ăn trong khi ông giàu đến nỗi có thể nuôi hàng nghìn tín đồ. Thích Ca Mâu Ni giải thích cho cha rằng đó là một yêu cầu của hệ thống tu luyện của ông. Trong thời gian này, người em trai cùng cha khác mẹ Ananda của Thích Ca Mâu Ni, người sẽ được phong làm hoàng thái tử và có đình ước với công chúa Tôn Đà Lụy. Sundari cũng quyết định bước chân vào con đường tu luyện và trở thành đồ đệ của Thích Ca Mâu Ni. Sau đó, con trai của Thích Ca Mâu Ni là La Hầu La và mẹ cũng đã trở thành đồ đệ của ông. Ngày nay, đúng vào ngày mùng 8 tháng 2 âm lịch hàng năm, hàng con Phật chúng ta tổ chức lễ kỷ niệm xuất gia của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni.